Quỹ VEOF đầu tư vào cổ phiếu niêm yết ở trên thị trường chứng khoán Việt Nam. Quỹ tập trung danh mục vào cổ phiếu vốn hóa lớn và vừa và các doanh nghiệp đầu ngành trong từng lĩnh vực của nền kinh tế. Trong năm 2021, quỹ VEOF đã mang lại lợi nhuận 56,5% cho các nhà đầu tư, thì mức lợi nhuận này đã tốt hơn khá nhiều so với mức tăng của VN Index là 35,7%. Nếu tính từ khi thành lập, tức là từ tháng 7 năm 2014 cho đến hết năm 2021, quỹ VEOF đã tăng 165,7%, tức là tương đương với mức tăng 13,9% trung bình mỗi năm. Thì mức tăng này cũng cao hơn mức tăng của VN Index là 13,5% trung bình mỗi năm. Quỹ vẫn sẽ duy trì chiến lược đầu tư chủ động, tập trung vào các doanh nghiệp đầu ngành trong từng lĩnh vực của nền kinh tế. Quỹ lựa chọn các doanh nghiệp có khả năng tăng trưởng cao trong dài hạn, có định giá hợp lý và ban lãnh đạo có năng lực đáng tin cậy. Quỹ sẽ phân bổ tài sản tập trung vào các ngành được kỳ vọng sẽ tăng trưởng cao trong năm 2022, cụ thể là các ngành hàng tiêu dùng, bán lẻ, bất động sản, vật liệu xây dựng, khu công nghiệp và ngân hàng. Đó là tăng trưởng. Chúng ta đều kỳ vọng kinh tế năm 2022 sẽ tăng trưởng tốt hơn nhiều so với năm 2020 và 2021 để trở lại quỹ đạo tăng trưởng như thời kỳ trước khi dịch Covid xảy ra. Đã có những kỷ lục mới được thiết lập trên thị trường chứng khoán Việt Nam trong năm 2021 về điểm số và giá trị giao dịch trên thị trường. Chúng tôi kỳ vọng những kỷ lục này sẽ được phá vỡ trong năm 2022. Năm 2022 sẽ có những thay đổi trên thị trường chứng khoán Việt Nam làm tiền đề cho việc nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam từ thị trường cận biên lên thị trường mới nổi. Đây là bước thay đổi về chất cho thị trường chứng khoán Việt Nam để thu hút những dòng tiền lớn từ nước ngoài vào thị trường. Trong năm 2022, chúng ta có thể thấy rõ sự phục hồi kinh tế do không còn phải cách ly trên diện rộng vì dịch Covid-19. Cùng với đó là gói hỗ trợ kinh tế xã hội đã được Quốc hội thông qua. Bên cạnh đó, Việt Nam vẫn là một trong những lựa chọn tốt nhất cho các tập đoàn nước ngoài đặt nhà máy và cơ sở sản xuất. Với bối cảnh như vậy, những ngành được kỳ vọng sẽ tăng trưởng tốt trong năm 2022 là hàng tiêu dùng, bán lẻ, bất động sản, vật liệu xây dựng, khu công nghiệp, cảng biển và ngân hàng. Quỹ mở là một kênh đầu tư để tích lũy và gia tăng tài sản trong dài hạn. Nếu nhìn vào quỹ VEOF từ khi thành lập vào tháng 7 năm 2014, tức là khoảng 6 năm rưỡi, lợi nhuận mang lại khoảng gần 2,7 lần giá trị đầu tư ban đầu, tương ứng mức tăng trung bình là 13,9% một năm. Nếu nhà đầu tư muốn một kênh đầu tư hiệu quả, tiện lợi, giá trị đầu tư gia tăng theo thời gian mà không muốn mất thời gian, công sức vào tìm hiểu, phân tích thị trường chứng khoán thì quỹ mở là công cụ để gia tăng tài sản rất phù hợp. Quỹ được quản lý bởi một đội ngũ có kinh nghiệm và chuyên môn cao trong lĩnh vực đầu tư tài chính. Các cổ phiếu được chọn lọc đưa vào danh mục đầu tư của quỹ đều trải qua quá trình thẩm định, phân tích, định giá kỹ lưỡng để tạo ra một danh mục có lợi nhuận kỳ vọng cao hơn mức trung bình của thị trường, đồng thời rủi ro thấp hơn thị trường chung. Ngoài ra, danh mục của quỹ có mức độ đa dạng hóa, phân tán rủi ro cao hơn danh mục của nhà đầu tư cá nhân, vốn thường tập trung vào vài ba cổ phiếu đơn lẻ. Do đó mức độ rủi ro của quỹ mở sẽ thấp hơn cá nhân tự đầu tư. VEOF là quỹ đầu tư cổ phiếu, do đó sẽ luôn có những biến động ở trong ngắn hạn. Nếu nhìn dài hạn, tức là từ 5 đến 10 năm, thì lợi nhuận đạt được sẽ luôn ở mức tốt. Tuy nhiên, thị trường chứng khoán luôn có những đợt tăng giảm xen kẽ. Khi đầu tư vào quỹ cổ phiếu, nhà đầu tư phải xác định đây là đầu tư dài hạn và chỉ dùng tiền nhàn rỗi và cần có tâm lý vững vàng khi thị trường chứng khoán giảm. Cần vững tin rằng xu hướng chủ đạo trong dài hạn của chứng khoán đó là tăng. Khi đầu tư vào quỹ thì nhà đầu tư nên nắm giữ càng lâu càng tốt vì xu hướng chủ đạo trong dài hạn của thị trường chứng khoán là tăng. Chúng ta không nên bán một khoản đầu tư khi biết rằng nó sẽ có giá trị cao hơn trong tương lai so với ngày hôm nay. Chỉ nên bán chứng chỉ quỹ khi chúng ta cần tiền để sử dụng vào một công việc khác. Nhà đầu tư nên đầu tư thêm khi giá chứng chỉ quỹ giảm nhiều.
Thị trường chứng khoán giảm sẽ luôn là cơ hội để mua vào, do lúc đó chúng ta mua được những cổ phiếu tốt với giá rẻ hơn. Khi thị trường chứng khoán lên quá cao, quỹ sẽ chuyển sang những cổ phiếu mang tính chất phòng thủ hơn hoặc tăng tỷ lệ tiền mặt. Tuy nhiên, xu hướng chủ đạo dài hạn trên thị trường chứng khoán là tăng. Nếu bán cổ phiếu ngày hôm nay, một thời gian sau rất có thể sẽ phải mua lại chính cổ phiếu đó với một cái giá cao hơn. Nên hầu như quỹ sẽ duy trì nắm giữ 95 cho đến 100% danh mục là cổ phiếu trong toàn thời gian.